Xin chào các bạn đã quay lại với series Hôm nay ăn gì của kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn có khỏe không? Cuối tuần này các bạn có dự định kế hoạch gì cho gia đình mình chưa? Hôm nay cùng mình nấu một mâm cơm tròn đầy đủ vị đãi cả nhà nha. Chúng ta sẽ bắt đầu với món chính là thịt ram với cách làm bất bại, lúc nào cũng ngon luôn. Các bạn nhớ xem đến cuối video để cùng mình nấu món canh, món phụ và món tráng miệng nữa nhé. Nào chúng ta bắt đầu thôi. Thịt cốt lết là một trong những phần thịt ngon và phổ biến của con heo, được nhiều người ưa chuộng để chế biến các món ăn như là thịt cốt lết chiên, nướng hay là kho. Hôm nay mình có nửa ký thịt cốt lết. Thịt này mình mua về đã rửa sạch với muối và giấm để bán đi mùi hôi. Bây giờ mình cắt thành từng miếng dày khoảng hơn 1 cm. Không cắt quá dày cũng không quá mỏng nha các bạn. Cắt như những miếng thịt mình ướp làm sườn nướng cơm tấm vậy đó. Nếu mà cắt quá dày thịt sẽ dai, còn mỏng quá sẽ bị khô đó. Sau khi cắt xong thì mình sẽ dằn phần thịt này bằng một cái dụng cụ như thế này để thịt được mềm hơn. Mình phủ một lớp màng bọc thực phẩm như vậy để đập không bị văng ha, vệ sinh hơn nữa. Dần đều cả hai mặt thịt luôn nha các bạn. Cắt thêm một quả chanh, vắt lấy nước cốt để mình pha vào nước sốt. Mình pha nước sốt để ram thịt gồm 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh dầu tỏi phi, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh sữa đặc, 1 muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng canh nước màu đường, 1 muỗng canh bột màu điều đỏ. Nếu không có thì các bạn thay thế bằng màu dầu điều cũng được. Trộn đều lên cho các gia vị hòa quyện vào với nhau ha. Sau đó mình cho 2 muỗng canh nước sốt vừa pha vào thịt và thêm 1 muỗng canh nước cốt chanh. Ướp thịt với nước cốt chanh giúp thịt mềm hơn đó các bạn. Mình trộn đều cho phần nước sốt này hòa quyện và phủ đều lên thịt cốt lết. Trộn xong mình không cần chờ thời gian ướp đâu các bạn. Mình mang đi ram trên chảo liền luôn. Quá trình ram từ từ với lửa nhỏ sẽ giúp cho gia vị ngấm sâu vào trong thịt. Cho một ít dầu vào chảo và cho thịt đã ướp vào chiên và áp chảo trong vòng 2 phút cho thịt chín sơ. Xe mặt như thế này là được. Tiếp đó mình cho vào đây 4 muỗng nước sốt, rưới đều lên các miếng thịt. Trở mặt cho các miếng thịt thấm đều gia vị. Sau đó đậy nắp và rim trên lửa nhỏ. Rim khoảng 5 phút. Mình tiếp tục mở nắp và thêm 2 muỗng nước sốt nữa. Trở mặt thịt và đậy nắp lại, rim trên lửa nhỏ. Cứ mỗi 5 phút các bạn nhớ mở nắp và trở mặt thịt một lần. Mình rim khoảng 15 phút đến khi thịt cốt lết ngấm gia vị và lên màu đỏ đẹp như thế này là được. Vậy là chỉ vài bước đơn giản, mình đã có ngay món để ăn cơm hôm nay rồi các bạn. Hấp dẫn lắm các bạn ơi! Hôm nay mình sẽ cùng các bạn nấu canh chua kim chi đậu cá hồi nha. Với sự kết hợp của hương vị kim chi chuẩn Hàn Quốc và đậu cá hồi thơm ngon, bổ dưỡng nhưng có giá cả rất phải chăng, chúng ta sẽ có ngay nồi canh chua vừa ngon, vừa bổ mà lại rẻ nữa. Mời các bạn tham khảo một số nguyên liệu đơn giản để thực hiện món này hoặc xem chi tiết ở phần mô tả nhé. Các bạn chọn mua đầu cá hồi tươi sẽ ngon hơn nha. Khi tươi da nó có màu ánh bạc nè và phần thịt màu hồng. Mắt cá thì trong như vậy nè các bạn. Ở đây mình dùng kim chi cải thảo nè. Kim chi ngon và chuẩn thì nấu canh càng ngon hơn nha. Bây giờ mình sẽ sơ chế phần đầu cá này. Trước tiên thì mình sẽ chẻ đôi nó ra. Xong rồi các bạn cắt phần ức ra nè.
Phần đầu này các bạn có thể cắt đôi hoặc để nguyên cũng được ha. Cắt mang bỏ đi. Tiếp đến mình sẽ cho nước vào và cho 3 muỗng canh muối vào ngâm trong 5 phút. Cạo sơ cái phần vải còn lại trên ức đó các bạn. Sau đó cạo đầu cá lại cho sạch. Rồi các bạn rửa lại nhiều lần với nước cho thật là sạch. Xong rồi mình để riêng ra đây cho cá thật ráo nước. Phần tỏi này các bạn băm nhỏ. Ngò ôm thì cắt nhỏ ra như thế này. Chừa lại một ít để trang trí cho đẹp nha. Phần kim chi này thì mình cũng sẽ cắt ra luôn. Cắt độ dài khoảng 3 cm là vừa. Kim chi này mình làm để ăn dần, nay đã được 3 tuần rồi các bạn. Rất là ngon luôn. Cách làm mình có để link ở phần mô tả cho ai muốn tham khảo nha. Bây giờ mình sẽ bắt đầu phi tỏi trước nè. Cho vào nồi 2 muỗng canh dầu ăn. Cho hết phần tỏi băm vào phi. Đảo đều và để lửa nhỏ thôi nha. Tỏi này rất dễ cháy nên cẩn thận nha. Khi thấy tỏi chuyển màu hơi vàng như thế này thì mình tắt bếp ngay. Độ nóng của dầu còn lại sẽ làm tỏi vàng thêm một chút nữa là vừa. Như vậy là được rồi nè. Mình vớt hết tỏi ra, để riêng ra đĩa để một lát nữa mình dùng. Chừa lại phần dầu tỏi ở trong nồi luôn nha. Tiếp theo mình sẽ ướp sơ cá để cho nó thơm hơn nha. Cho cá vào tô nè. Và cho vào nửa muỗng canh dầu tỏi lúc nãy á, 1 muỗng cà phê tỏi phi vàng, nửa muỗng canh nước mắm. Trộn đều lên và để ở đây. Mình sẽ ướp trong khoảng 10 phút. Trong lúc chờ cho cá thấm thì mình bắt tay vào nấu canh luôn nè. Mình bật bếp lên cho phần dầu tỏi còn lại trong nồi lúc nãy nóng lên nha. Là mình cho hết phần kim chi vào, xào lên cho thơm. Xào nhanh tay khoảng 1 phút là được rồi. Mùi thơm của kim chi bốc lên rất là thơm luôn. Nhờ những gia vị thơm có sẵn trong kim chi đó các bạn. Xong rồi mình cho vào 1,3 lít nước. Và mở lửa lớn cho nó nhanh sôi nha. Và mình sẽ nêm gia vị vào luôn nè. Cho vào 1 muỗng canh rưỡi hạt nêm, 2 muỗng canh rưỡi đường. Đường này mình nêm theo khẩu vị của người miền Nam. Bạn có thể bớt lại cho phù hợp với khẩu vị gia đình nhé. Tiếp theo là 1 muỗng canh rưỡi nước mắm. Còn nước sốt của kim chi khoảng 2 muỗng canh các bạn cho vào luôn nha. Và nửa muỗng cà phê muối cho thêm phần đậm đà. Trộn đều lên. Và khi thấy nước gần sôi, cho phần đầu cá đã ướp vào luôn. Và mình để cho cá chìm xuống nước cho chín đều nha các bạn. Khi canh đã sôi đều, mình giảm lửa vừa lại nha. Và mình để canh sôi trong khoảng từ 3 đến 4 phút là cá chín. Lưu ý cá hồi rất là nhanh chín nên phải cho vào sau cùng. Nếu nấu lâu trên bếp cá sẽ bị nát và mất đi độ ngọt của cá. Một lưu ý nữa là kim chi dùng làm cũng phải ngon và chuẩn vị nha các bạn. Chứ nếu mà các bạn mua kim chi không ngon hay có vị đắng thì không thể nào có được nồi canh chua ngon được nha. Các bạn nào cần làm kim chi nhớ tham khảo cách làm của mình chuẩn vị hàng luôn nha. Link mình có để dưới phần mô tả của video. Khi kim chi có độ chua nhiều khoảng 2 đến 3 tuần sau, các bạn dùng để nấu canh chua hoặc lẩu kim chi rất ngon. Nếu các bạn bảo quản kim chi tốt, mình sẽ dùng được vài tháng đó các bạn. Làm nhiều mình để ăn dần rất là tiện luôn nha. Rồi nồi canh đã xong rồi. Mình nêm thêm nửa muỗng canh nước mắm nữa cho canh dậy mùi thơm và thử lại cho vừa khẩu vị gia đình nhé.
Mình tắt bếp luôn. Chỉ trong 20 phút bạn đã có ngay nồi canh chua để bữa cơm gia đình thêm phong phú. Cách nấu thoáng chút hương vị Hàn nhưng nấu theo khẩu vị Việt quen thuộc. Rắc thêm lên một ít rau ngò ôm hoặc ngò gai. Thêm một ít tỏi phi nữa. Thơm lắm luôn các bạn ơi. Mình múc ra tô cho các bạn xem nè. Màu đỏ của canh kim chi nhìn bắt mắt quá. Mình thử nha. Mời các bạn. Chả giò là một món ăn truyền thống quen thuộc trong ẩm thực Việt. Nhưng hôm nay chúng ta sẽ khám phá một phiên bản sáng tạo mới của món ăn này. Chả giò rong biển chiên giòn. Cà rốt thì các bạn bào sợi, sau đó cắt nhỏ ra như thế này ha. Thêm cà rốt vào trong nhân giúp cho nhân không bị khô, lại còn có vị ngọt tự nhiên nữa. Độ giòn của cà rốt cũng làm cho món ăn hấp dẫn hơn đó. Hành lá thì phần đầu hành các bạn đập dập và băm nhỏ. Còn phần lá thì cắt nhỏ ra như thế này. Hôm nay mình sẽ làm nhân, tôm và thịt nha. Mình dùng ở đây là 400 g tôm. Bạn cần chọn tôm tươi, rửa sạch, lột vỏ, bỏ đầu xong rồi lấy chỉ đen bên trên lưng tôm luôn. Đặt tôm lên thớt, mình dùng dao phẳng đập nhẹ để tôm dập ra ha. Sau đó băm tôm ra. Khi băm các bạn có thể gom lại và các bạn băm tôm ra theo chiều ngang và dọc đến khi tôm đạt được độ nhuyễn mong muốn là được ha. Mình băm vừa phải sao cho tôm vẫn giữ được độ giòn nha các bạn, nhưng vẫn dẻo và tạo sự kết dính cho nhân. Sau khi đã chuẩn bị hết tất cả các nguyên liệu thì mình sẽ đi trộn nhân luôn. Cho vào tô 200 g thịt nạc dăm xay. Thịt nạc dăm sẽ có từ 10 đến 20% mỡ, giúp cho món ăn của mình béo hơn, không bị khô nha. Thêm 400 g tôm vừa băm lúc nãy và 100 g cà rốt đã băm nhuyễn. Nêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng canh dầu mè, 1 muỗng cà phê tiêu. Cho thêm hành lá và 1 muỗng canh hành tỏi băm vào để món ăn thơm hơn. Và mình trộn đều, nhồi cho nhân được dẻo nha. Các bạn có thể sử dụng thêm nấm mèo nếu thích ha. Phần thịt tôm và thịt heo mình nhớ để trong tủ lạnh cho mát khoảng 1 tiếng. Sau đó nhào mạnh tay để nhân mình được dẻo dai nha. Tiếp đến mình sẽ tiến hành gói chả giò luôn. Dùng một miếng bánh tráng để gói nè. Nhúng nước cho ướt đều hết. Sau đó đặt một lá rong biển lên. Bây giờ lá rong biển đã dính vào trong miếng bánh tráng thì mình cho nhân vào giữa và cuộn lại y như là cuốn chả giò vậy đó. Các bạn có thể cuốn đều như thế này mà không cần gói hai đầu cũng được. Hoặc gói hai đầu như là cuộn chả giò đều được nha. Sau khi gói xong mình lập tức áo qua với bột năng để khi bảo quản các cuộn chả giò mình không bị dính vào nhau nha các bạn. Và khi chiên cũng giòn hơn nữa. Mình làm lần lượt như vậy cho đến hết luôn ha. Sau đó mình chuẩn bị chảo và chiên luôn. Trước khi chiên thì các bạn cắt nhỏ cuộn chả giò thành những miếng vừa ăn như những viên chả cá như thế này ha. Cắt nhỏ và mình áo đều với bột chiên giòn luôn. Khi dầu đạt độ nóng thì mình cho chả giò vào chiên nè. Khi chiên phần vỏ bánh bên ngoài phồng lên giòn rụm rất là ngon luôn.
Hôm nay mình sẽ cùng nhau tìm hiểu cách nấu chè đậu xanh nguyên hạt mà mình hay nấu cho gia đình thưởng thức. Với cách nấu này, bạn sẽ có một nồi chè mềm và thơm ngon. Đầu tiên mình có 300 g đậu xanh nguyên hạt như thế này. Đậu được đóng gói sẵn nên cũng đều hạt ha. Mình cho nước vào để rửa đậu. Hạt nào nổi lên hoặc bị hư thì mình bỏ ra ha. Mình vo rửa khoảng 2-3 lần nước cho sạch nha. Tiếp đến cho nước vào để ngâm đậu. Mình sử dụng nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh là được nha các bạn. Đổ ngập đậu ha. Mình để ở đây và ngâm khoảng 4 tiếng. Bước ngâm này sẽ giúp giảm thời gian nấu đậu, giúp đậu nhanh mềm hơn. Nhưng các bạn đừng nên ngâm quá lâu. Nếu mình ngâm từ 8 đến 10 tiếng thì đậu sẽ nứt hạt, khi nấu sẽ dễ bị bung vỏ nha. Sau 4 tiếng thì đậu như thế này nè. Nó nở ra một chút nhưng hạt đậu vẫn còn cứng lắm. Mình đem rửa lại một lần nữa. Sau đó mình cho đậu vào nồi. Chế ngập nước khoảng 1 đốt ngón tay là được ha. Không cho nước quá nhiều. Khi đậu sôi sẽ dễ bị vỡ hạt và tách vỏ đó các bạn. Bây giờ mình đậy nắp lại. Khi thấy sôi mạnh thì các bạn mở nắp và hớt bọt nha. Sau đó mình đậy nắp lại và chỉnh lửa dưới trung bình. Nấu trong 15 đến 20 phút tùy theo đậu nhiều hay là ít nha các bạn. Lưu ý khi thấy nước bắt đầu cạn ở dưới mặt đậu á, các bạn châm thêm nước. Nhớ là mình châm nước sôi nha. Trên mặt đậu một chút, không quá nhiều, đậu sẽ nổi lên và dễ bị tách vỏ nha. Sau khi nấu 20 phút cùng với 2 lần châm nước sôi, mình thấy đậu bắt đầu mềm nhưng vẫn chưa mềm lắm. Bây giờ mình tắt lửa và cứ để yên như vậy, không trộn đậu nha các bạn. Mình đậy nắp lại và ủ đậu trong 20 phút. Nếu các bạn quên mình ủ trên thời gian đó cũng không sao, không ảnh hưởng gì đến đậu nha các bạn. Trong khi chờ ủ đậu thì mình cho nước vào ngâm phổ tai. Mình dùng 10 gram phổ tai khô là vừa nha. Cái này ngâm nó nở ra nhiều lắm đó. Sau 15 phút khi thấy nở mềm ra rồi thì mình rửa lại với nhiều lần nước cho sạch. Để ráo rồi mình cắt ngắn lại cho vừa ăn là được nha. Nhà mình thích ăn trân châu, mình làm một ít để cho vào chè. Bạn có thể thêm vào chè bột bán kim hay là bột khoai tùy theo ý thích nha các bạn. Mình dùng 80 gram bột nang. Cho nước thật sôi vào từ từ nè. Dùng phới trộn để nó nóng lắm đó. Nếu nhão quá thì mình thêm một ít bột vào. Còn nếu khô thì mình cho thêm một ít nước sôi nhé. Lúc này mình dùng tay nhồi cho đến khi khối bột mịn và dẻo. Mình có thể kéo ra như vậy là được ha. Mình cắt bột ra nè. Sau đó ve thành từng thanh dài. Phủ một ít bột khô rồi xếp lại và cắt nhỏ ra như thế này. Muốn tròn thì mình dùng tay vo trên mặt phẳng là nó tròn à, nhanh lắm luôn. Hoặc để y như vậy cũng được. Cho nước vào nồi. Nước sôi bùng thì mình cho trân châu vào luộc. Khi trân châu nổi lên thì mình để thêm 5 phút nữa. Xong rồi mình tắt lửa và đậy ủ trân châu thêm 10 phút nữa. Sau đó mình vớt ra, cho vào thau nước lạnh và mình đem rửa lại cho sạch bột thừa. Rồi mình ngâm nước để trân châu không bị dính vào nhau nha. Mình dùng 250 gram đường thốt nốt. Sau 20 phút ủ đậu thì mình mở nắp ra kiểm tra nè. Đậu đã mềm hơn lúc nãy rất nhiều. Lúc này mình cho nước sôi vào và bật lửa trở lại nấu thêm ha. Lúc này đậu rất nhanh mềm lắm nha các bạn. Nên các bạn nhớ thăm chừng.
Sau 5 phút đậu đã mềm rồi nè. Mình cho đường vào. Mình dùng 250g đường thốt nốt. Thêm 1/3 muỗng cà phê muối cho vị ngọt được đậm đà hơn. Khi đường tan hết, mình hạ lửa nhỏ, cho chè sôi nhẹ thôi nha. Cho đường thấm vào hạt đậu. Sau đó mình châm nước sôi vào. Lượng nước thì tùy thích nha. Bạn muốn ăn lỏng thì mình cho nhiều hơn nha. Mình có thể trộn nhẹ nhàng vì lúc này đậu rất mềm nha các bạn. Xong rồi mình cho trân châu và phổ tai vào luôn. Một chút vani nữa cho thơm nha. Nồi chè đã nấu xong rồi đó các bạn. Vậy là các món ăn đã hoàn thành. Bây giờ mình cùng thưởng thức nhé. Đầu tiên mời các bạn thử món thịt ram với mình ha. Miếng thịt cốt lết ram lên màu nâu đỏ bắt mắt, bên ngoài bóng bẩy với mùi thơm hấp dẫn. Hương vị không khác gì thịt nướng đâu nha. Miếng thịt ram đã hút hết phần gia vị vào bên trong. Thịt thấm vị, không bị ướt nhão phần bên ngoài. Bên trong thịt lại không bị khô. Ăn kèm với cơm trắng nóng hổi, vài lát dưa leo và một chút rau sống là hết sảy luôn. Mình trình bày như một đĩa cơm tấm nè. Cắt thử bên trong. Thịt mềm và thấm vị đậm đà, ăn cùng cơm rất vừa vặn. Món ăn không chỉ ngon mà cách làm còn rất đơn giản phải không nè? Cá mềm nhưng không rã đâu nha. Mình chấm với chút nước mắm ớt cho đậm đà nè. Thịt và da cá béo thơm, có sụn giòn nữa, hấp dẫn lắm các bạn. Đặc biệt là kim chi sau khi nấu lâu trên bếp nhưng vẫn giòn và thơm. Nước canh có vị chua thanh, ngọt nhẹ, hòa cùng vị ngọt từ đầu cá hồi, rất ngon và rất đưa cơm. Vị cay nhẹ dễ ăn và kích thích vị giác. Bạn nào không quen ăn cay cũng có thể dùng được. Chút chả giò cuộn rong biển chiên giòn rất ngon và hấp dẫn với lớp vỏ giòn rụm bao bọc lấy phần nhân tôm thịt thơm lừng. Khi cắn vào nghe âm thanh giòn tan từ lớp bánh tráng chiên vàng và hương vị biển đặc trưng của rong biển vừa lạ vừa quen. Bên trong là sự kết hợp giữa tôm tươi và thịt băm nhuyễn, hòa quyện với các loại rau củ rất là ngon các bạn. Nhân tôm thịt giòn giòn dai dai không bị khô nha. Nhân cũng thấm gia vị vừa vặn, đậm đà. Các bạn có thể chấm thêm với tương ớt, ăn kèm y như là một món ăn vặt ha. Hoặc có thể cuộn rau sống, ăn với nước mắm chua ngọt cũng được. Ăn cách nào cũng thú vị hết nha các bạn. Nhà mình thích ăn chè lạnh nên cho một ít đá vào nè. Đậu mềm, bùi nhưng không bị tách vỏ, không nát nhừ, vẫn còn nguyên hạt nè. Vị ngọt vừa, phổ tai giòn giòn, trân châu dai dai rất thích. Nấu theo cách này mình thấy đậu rất nhanh mềm. Cách làm trân châu của mình để tủ lạnh ăn cũng không bị cứng đâu nha các bạn. Chúc các bạn nấu chè đậu xanh thật ngon. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.